Xin chào tất cả mọi người. Chào mừng quay trở lại với Outdoor and Bushcraft Live Channel. Hôm nay thì mình tiếp tục chuyến đi câu ở trong rừng già, rừng sâu. Hôm nay thì trời hết mưa rồi. Theo dự đoán của mình thì mức nước hôm nay nó sẽ rất là phù hợp để mà câu cá ở trong rừng. Đấy mới chỉ là dự đoán thôi, còn khó có thể biết trước được là câu được gì hay không. Mình đã đến địa điểm câu rồi. Đúng là như mình dự đoán, mức nước hôm nay thì rất là phù hợp để câu nữa. Nhưng mà không biết là lũ cá nó còn lấp ở trong hang này không. Vì trong núi thì mùa này nước nó lụt lên thì trong núi có rất nhiều hang, rất nhiều ngõ ngách. Mà số lượng cá thì nó cũng chỉ có giới hạn thôi. Nên là nếu như may mắn thì chúng trú ngụ ở những cái hang mà mình đã biết thì sẽ câu được nhiều, mà nếu không thì cũng có khả năng là không được gì nữa. Cũng đã nhiều lần rơi vào những trường hợp như vậy rồi. Mồi hôm nay thì mình sử dụng cái mình sử dụng bằng ruột con ngan mọi người. Nó tương tự như ruột con vịt, như ruột vịt, ruột gà. Nó rất là dai và sau một thời gian khá là lâu thì không có cá cắn được. Mình vừa phải đi di chuyển đến một địa điểm khác cũng ngay gần đó thôi. Thường thì giống cá này giống cá nheo thì ban ngày chúng hay lấp ở những chỗ tối, rất ít khi mà chúng lại ở những ngoài sáng như thế này. Thế nhưng mà cũng không biết đâu được, chỗ này nước rất là đục nên là cũng có thể chúng ra đây kiếm ăn thì bay ra thì có thể câu được. Đã có cá cắn câu rồi. Mình đã được một con đầu tiên, hay quá. Cá cũng không có được to lắm, khoảng 200 gram thôi. Thường thì cái giống cá nheo ở đây thì có hai loại. Một loại gọi là nheo hoa, còn loại mình vừa câu được đây là gọi là nheo trơn. Loại nheo trơn này thì chúng chỉ nhỏ thôi, con nào lớn lắm thì được khoảng hơn kg, còn bình thường thì chúng chỉ 200-300 gram thôi chứ không có được to lắm. Tuy nhiên thì giống nheo hoa thì rất là lớn. Trong tự nhiên thì mình cũng đã câu được những con đến 3-4 kg rồi.
Cá ở những khu vực này thì thường là chúng hay đi theo đàn, và nếu có thì chúng sẽ cắn mồi ngay, và nếu không có thì ngồi cả ngày cũng vẫn cứ vậy, nên là mình cứ phải di chuyển chỗ và tìm những cái kẽ đá nào mà nước chảy, có nước chảy bên trong nữa, để thả mồi vào. Chứ phải thay đổi chỗ ngồi liên tục. Mình lại quay về cái điểm đầu tiên này, xem có con cá nào cắn không. 2-3 tiếng đồng hồ mình để một cái câu ở chỗ này mà không có một con gì động chạm đến mồi. Mà cái hốc đá này nó rất là sâu, nó phải trên chục mét. Đây, chỗ này có nước chảy. Để mà thả được mồi xuống những kẽ đá này, để xuống tận dưới đáy lỗ ấy, cũng là cả một cái điều rất là khó khăn ấy. Có một con cá cắn câu mà mình giật lên và nó đã mắc rồi, mắc vào đá rồi. Có rất nhiều những kẽ đá nhỏ, khi mà cá cắn câu là chúng sẽ chạy vào những cái kẽ đá đó và chúng mắc ở trong đó. Ở chỗ này thì cũng khá là sâu, mình cũng đành lại phải thả cái dây câu ra để xem con cá nó có tự chui ra chỗ rộng không thì kéo nó lên. Mãi mà vẫn cứ không được, đành phải giật đứt cước đi thôi. Mất cả cá lẫn lưỡi câu rồi. Câu cá ở trong những hang đá trong rừng này nó rất là khó. Lại sau một lúc mình lại quay lại cái địa điểm vừa câu được cá này, xem là có con nào quay lại cắn câu không. Lại có một con cá nữa cắn. Đã giật nó lên này. Con cá này khá là to. Một buổi đi câu thì có lẽ chỉ cần được khoảng 6-7 con như thế này thì cũng đã được đủ cho một bữa cho 4-5 người ăn rồi.
Đã có một con cá động vào dây câu rồi. Đây, đóng rồi. Tôi mắc rồi, mắc vào kẽ đá rồi, nó nuôi vào kẽ đá mắc rồi, không kéo nó lên. Bây giờ thì đành phải thả nó ra xem là thả dây câu ra, nếu như mà nó kéo được ra chỗ rộng thì mới có thể kéo nó lên, lại cũng không được. Rồi đi trời, hay quá, khá là to. Cứ bị mắc lưỡi câu vào đá rồi là vào rễ cây liên tục rồi. Cá nó cắn rồi nó kéo vào những cái chỗ rễ cây nó mắc vào, mất khá là nhiều lưỡi câu rồi. Có lẽ mình sẽ bỏ mồi đi, chú dọn để về thôi. Khá là lâu rồi mà không được thêm con cá nào. Ít cá lắm, không hiểu sao mà mực nước nó rất là đẹp mà vẫn cứ không có cá. Chắc phải chúng lẩn trốn vào trong những cái hang nào khác rồi đó, những cái nơi mà mọi lần mình câu được thì này không có cá cắn. Thì gần quá nửa ngày mà mới được có mấy con cá. Có lẽ bây giờ thì mình cũng dừng video ở đây và đi về thôi. Từ đây về đến nhà cũng khá là xa. Mình dừng video ở đây nhé. Xin chào tất cả mọi người và hẹn gặp lại ở những video sau.